Má cá sấu, vậy là sao? Thằng Akaza, Thượng Huyền Tam, vô đối, không ngán một ai mà cuối cùng thua vì bị vợ gọi về à? Nếu đơn giản vậy, sao cô ả không hiện ra và đơn giản gọi tên hắn một cái thì tôi đã có thể sống tiếp rồi. Chỉ cần một hình bóng mờ ảo của cô ả, một tiếng gọi Hakuji thôi là cậu ta đã có thể khựng lại rồi. Cậu ta đã có thể thoát khỏi lời nguyền của Muzan ngay lúc đó luôn. Rengoku, cậu bình tĩnh. Mọi chuyện đều có lý do của nó cả. Cậu nghĩ về quản lý và định hướng cho một thượng huyền quỷ có quá khứ phức tạp, tâm lý bất ổn, lại còn là con cưng của Muzan là chuyện dễ dàng sao? Với lại, tuy tôi là tác giả, nhưng đâu phải muốn làm gì thì làm đâu. Tôi cũng có KPI của mình nữa. KPI? Đó là một loại huyết quỷ thuật mới à? Nghe lạ quá. Không phải quỷ thật gì, đó là Key Performance Indicator, chỉ số đo lường hiệu quả công việc. KPI của tôi là phải dìu dắt và phát triển nhân vật cho thật tốt, để chiều hướng câu chuyện ngày một phát triển và sâu sắc. Riêng với Akaza, nhân vật này cần phải được phát triển tâm lý và câu chuyện đủ dày để hoàn thành trọn vẹn vòng lặp nhân quả. Tôi không hiểu lắm, nhưng nghe có vẻ quan trọng. Rất quan trọng mà đằng khác. Cậu phải nhìn bức tranh toàn cảnh của bộ truyện. Tại cái thời điểm diễn ra trận chiến trên chuyến tàu vô tận, Akaza chỉ vừa mới xuất hiện. Cậu ấy chưa có đủ đất diễn, chưa có nhiều cung tranh, flashback để phát triển nhân vật. Ủa, chứ tôi cũng chỉ mới xuất hiện trước hắn có mấy chục chap chứ mấy. Tôi cũng có được phát triển gì đâu, sao lại có sự bất công như vậy? Cậu phải hiểu mỗi người có một vai trò khác nhau. Tôi sẽ nói về Akaza trước. Tôi đã định sẵn một kế hoạch cho cậu ấy ở cuối truyện. Chưa kể, thời điểm gặp cậu, Akaza chưa đạt đủ độ chính. Tôi sẽ nói bằng chỉ số cho cậu dễ hiểu. Mọi chỉ số của Akaza chưa đạt yêu cầu. Chỉ số hối hận chỉ ở mức tầm 15%, tỷ lệ nhận thức bản ngã thì là đạt dưới 10. Còn mức độ gắn kết với Muzan còn quá cao, có khi là trên 80%. Nếu mà Kozuki xuất hiện lúc đó, Akaza nhiều lắm sẽ chỉ dừng lại vì sợ em ấy buồn, vì tình yêu dành cho em, chứ không phải vì thật tâm nhận ra tội lỗi của mình. Như vậy là không đạt đủ chỉ tiêu cảm hóa từ tâm, mà chỉ là tạm dừng vì yếu tố ngoại cảnh. Cảm xúc của khán giả sẽ không thể đạt đến cao nhất. Để Akaza hối lỗi vào lúc ấy sẽ khiến độc giả khó chịu, chán nản vì hiệu ứng mà người ta gọi là tác giả bỏ thế. Nghe cũng có lý, nhưng... Hơn nữa, tôi phải nói thật vì tôi đã dành cho cậu một vai trò, nên dù có thế nào, cậu cũng phải vai mò vào lúc đó thôi. Chết thì còn làm gì được nữa mà vai với chai trò. Cậu quên rồi sao, cái chết của cậu đã pick vờ lờ ra. Cái tình tiết đó đã lấy bao nhiêu nước mắt của fan toàn thế giới, đẩy doanh số bộ truyện sau đó tăng vùn vụt, lại còn làm nên bước ngoặt phát triển tâm lý cho Tanjiro nữa. Nhờ có cậu mà sau đó tôi có tiền đề để cho Tanjiro được phát triển và nâng cấp bởi suy nghĩ, cộng chiêu thức nữa. Má nói cũng hợp lý nhưng mà... Chưa kể lúc đó, tôi xây dựng chất lượng cuộc chiến, triết lý đều rất là tầm trung và không còn hướng phát triển tốt nào để nâng cao cảm xúc của fan nữa, ngoại trừ việc để cho cầu hoãn. Bà bắt tôi quánh nhau banh chành, máu đổ, lệ rơi, vậy mà còn chưa đủ ư? Về mặt vật lý và tác động ngoại cảnh thì cũng đi, nhưng mà về chemistry giữa hai nhân vật chính của trận đấu thì chưa tới. Cuộc đối thoại của hai người sau khi viết xong, tôi thấy kêu đã, chưa đủ triết lý, nên cho cầu hoãn là cách phát triển mạch truyện tốt nhất rồi. Ủa, chưa đủ triết lý, chưa đủ sâu sắc là do má gà thôi. Tự nhiên từ đầu tới cuối, cho hai thằng nói qua nói lại chỉ xoay quanh việc Ngươi làm quỷ đi, ta sẽ cho ngươi sự vĩnh hằng. và Không bao giờ. Lão hóa và chết đi mới là vẻ đẹp của con người. nó một chiều và lặp lại một cách lười biếng. Tôi nói mà tôi cũng thấy sượng chân đó. Thoải mái để tôi tự nói coi, bố của sâu sắc luôn. Ví dụ như tôi sẽ hỏi, Tại sao ngươi lại ám ảnh với sức mạnh đến vậy? Quá khứ của ngươi đã xảy ra chuyện gì? hoặc cậu ta cũng có thể nói, Ngươi và ta có điểm chung gì đó. Ngọn lửa của ngươi khiến ta nhớ đến một điều ta đã lãng quên. câu thoại như vậy để gieo mầm cho sự dằn vặt sau này. Nghe cũng ok, nếu có kiếp sau thì cậu đáng làm một tác giả truyện tranh đi. Tôi tin cậu sẽ thành công. Nói chung cậu vẫn là một nhân vật gây nhiều ấn tượng với độc giả thế giới. Hành trình tuy ngắn nhưng đủ sâu sắc, cậu nên thấy tự hào với nó chứ. Tôi không chỉ thắc mắc chuyện cũ đâu. Tôi theo dõi mạng xã hội. Má biết tôi thấy gì không? Toàn là fan edit, fan cam của Akaza. Chúng nó gọi hắn là chồng quốc dân thượng tam. Chồng đó má. Một con quỷ đã xiên tôi, giết không biết bao nhiêu người, mà giờ thành idol được tẩy trắng đến độ Omo cũng phải gọi bằng cụ. Má giải thích đi, cái logic gì đây? Rengoku, cậu phải hiểu tâm lý thị trường. Đó không phải là tẩy trắng, đó là hiệu ứng tất yếu. Khi đã xây dựng được nhân vật phản diện có chiều sâu, để làm được như vậy là cả một chiến lược đã được tính toán kỹ lưỡng. Chiến lược biến một kẻ sát nhân thành hình mẫu được yêu thích à? Chính xác, cậu nghĩ tại sao tôi lại phải mất công vẽ cho cậu ta một quá khứ bi thảm nữa vậy? Mất vợ, mất cha, mất sư phụ, mất cả con chó. Quên, không có con chó. Xin lỗi, tôi lộn game. Tình hình phim ảnh chuyện trò như giờ mà làm mất chó, khéo Ataza nó điên nó xúc cả Muzan luôn. Tất cả đều là để phục vụ cho công thức vàng của ngành này. Bi kịch, cộng sức mạnh, cộng một chút nguyên tắc của phe thiện sẽ tạo nên một phản diện quốc dân.
Nghe như công thức nấu ăn vậy. Nó hiệu quả hơn cậu tưởng. Bi kịch tạo ra sự đồng cảm, khiến độc giả tự nhủ, à, anh ấy không phải ác, chỉ là dòng đời xô đẩy thôi. Sức mạnh và phong cách võ thuật tay không độc đáo tạo ra sự cool ngầu, bán được rất là nhiều đồ chơi figure. Một chút nguyên tắc của phe thiện, như việc không giết phụ nữ, chính là điểm nhấn tạo ra ảo giác về một phản anh hùng, chứ không phải là một con quỷ khát máu đơn thuần. Nhưng hắn vẫn giết người mà. Hắn giết tôi lòi cả donut luôn á. Chi tiết nhỏ thôi Rengoku à, chi tiết nhỏ. Fan sẽ bỏ qua điều đó khi họ thấy được nỗi đau của nhân vật. Hơn nữa, cậu có để ý không? Sau cái ạc vô hạn thành, lượng fan ạc của Akaza tăng 300%. Các cuộc thăm dò độ nổi tiếng trên các diễn đàn, cậu ta luôn nằm trong top 5. Phòng Merchandise báo cáo rằng mẫu mốc khóa hình bông tuyết la châm của cậu ta cháy hàng liên tục. Đó là thành công về mặt thương mại. Cậu ta là một con gà đẻ trứng vàng. Vậy là tôi chết là để dọn đường cho một con gà đẻ trứng vàng ra mắt thành công. Đừng nói thế, nghe tiêu cực quá. Cậu không phải dọn đường, cậu là sự kiện ra mắt hoành tráng của cậu ta. Một idol mới cần một sân khấu debut ấn tượng, và cậu chính là sân khấu đó. Một phim trụ hy sinh để làm nổi bật sức mạnh của Thượng Tam. Còn về kịch tính và đáng nhớ hơn nữa, không những vậy nha, cái chết của cậu cũng tạo nên một bước thăng tiến cho cả nhân vật chính là Tanjiro nữa. Cậu là một bãi phóng tuyệt vời. Hóa ra mình chỉ là một cái bệ phóng cho người ta đạp lên. Này, đừng có tự tin thế. Mỗi người có một phân khúc thị trường riêng. Akaza là hình mẫu bad boy đáng thương để các fan nữ mơ mộng và chữa lành. Còn cậu, Rengoku, cậu là một biểu tượng hoàn toàn khác. Biểu tượng gì chứ? Chết yểu thì có. Cậu là biểu tượng của sự tích cực và chính nghĩa thuần khiết. Cậu là ánh mặt trời, là lý tưởng, là ngọn lửa không bao giờ tắt trong lòng độc giả. Cậu không cần một quá khứ phức tạp, không cần những dằn vặt nội tâm. Vai trò của cậu là xuất hiện, tỏa sáng rực rỡ, nói những câu thoại truyền cảm hứng, rồi hy sinh một cách bi tráng để trở thành huyền thoại. Cậu là vị thánh tử vì đạo của bộ truyện này. Nghe cũng cao cả đấy. Nhưng làm thánh thì có lợi ích gì? Lợi nhiều chứ. Cậu có biết mô hình Nenoroid 1541 của cậu vẫn là một trong những sản phẩm bán chạy nhất series không? Mô hình hộp cơm bento umai được tái sản xuất 3 lần, vẫn không đủ bán. Các câu nói của cậu được in lên áo thun, cốc sứ, sổ tay. Cậu có một thương hiệu cá nhân vững chắc và ổn định. Akaza có thể là một idol nổi lên theo trend, nhưng cậu là cả một tượng đài sống mãi với thời gian. Về mặt doanh thu lâu dài, cậu không hề thua kém. Má ơi, xem nè, fan toàn thế giới đang cover theo vũ điệu của tôi. Toàn triệu view má ơi. Họ còn gọi tôi là main dancer của thập nhị quỷ nguyệt nữa đó. Rengoku, anh thấy chưa? Họ nói cái thuật thức la châm của tôi nó đẹp như một sân khấu băng nghệ thuật vậy. Có người còn bình luận là vì anh ấy từng đánh mất người yêu nên anh ấy không đánh phụ nữ. Thật là một người đàn ông trung tình và đáng ngưỡng mộ. Thấy chưa, họ hiểu tôi lắm. Trung tình và đáng ngưỡng mộ hả? Thấy chưa Rengoku, hiệu ứng của việc xây dựng phản diện có chiều sâu đó. À má ơi, ban biên tập có định làm ngoại truyện về quá khứ của tôi không? Fan yêu cầu nhiều lắm á. Họ muốn xem chuyện tình của tôi với cô Yuki. Tôi nghĩ nó sẽ rất chữa lành và bán được nhiều sách lắm đó. Ý kiến hay, để má thì nhận vào kế hoạch kinh doanh 2026. Thôi được rồi, tôi hiểu hết rồi. Mỗi người một vai, mỗi người một tệp khách hàng. Tôi là tượng đài, còn cậu là idol. Vậy là cậu đã hiểu ra rồi đấy Rengoku. Trend chỉ là nhất thời, tượng đài mới là vĩnh cửu. Dù cậu ra đi sớm, nhưng di sản của cậu thì ai cũng nhớ. Cậu đã tạo nên một bệ phóng tuyệt vời cho cả Akaza và Tanjiro về phát triển nội tâm. Nói theo cách mà mẹ cậu đã nói, cậu đã làm rất xuất sắc.